Đời đã già mà thân cũng già, hiệp rồi tan là cả cuộc đời. Cuối cùng ai cũng thế thôi, hãy nên lấy đó làm nơi răng mình tu cho khỏi nay sinh mai từ. Tu cho vui khỏi sự khổ buồn, tu cho ác thế khỏi luôn, tu cho đổi lốp thịt xương ra vàng. Đời đã khổ ngày càng thêm khổ, chen lấn bao cũng có bấy nhiêu. Muốn nhiều tuổi sống không nhiều, ấy là số kiếp trớ trêu người đời. Xưa cũng vậy, nay thời cũng vậy, chỉ khác tên triều đại mà thôi. Lại quay đến chết chưa rồi, người nào cũng thế có người nào hơn. Người mất